Lụa mặc áo đầm đẹp thế nhỉ, lụa xinh gái thế nhỉ. Ôi lụa mặc áo đầm đẹp nhỉ, ôi xinh thế, áo đầm xinh thế. Áo đầm này nhớ cất cho lụa nha, nha. Chào mọi người đi, chào mọi người á đi, à chào mọi người nè. À đi, lụa á đi, lụa ba quần đẹp quá, lụa á đi, á. Quay mẹ Hương ơi đi. Mai lại tắm cho con, mai gội đầu cho con. Quay Hương ơi đi, mẹ Hương ơi đi. Mai tắm cho em, gội đầu cho em. Em nặng quá, mẹ muốn là loại bếp loại đít luôn, loại cất luôn. Em béo quá, mẹ bé nặng quá, quay đầm đẹp thế. Đầm này thay ra bà cất hộ nha, nếu mà thay ra nhé. Đầm của nó. Bà, thay đầm này cất hộ nha. Lúa, cười cái là cười luôn, cười là xinh thế. Cười là xinh thế, ôi. Lúa xinh thế, tắm bằng áo đầm đẹp xinh thế. Cô dâu à? Cô dâu lụa ơi. Lụa ra đây ngồi mẹ, lụa, lụa. Đấy. Đấy, ngồi đây. Hả? Đấy, toàn đánh nhau hỏi cái tay rồi. Lụa ngồi đây. Ngồi đây. Đập người ra vào mặt vào đầu không? Ôi giời. Môi đỏ cháu. Xinh thế. À đi à mẹ. Chào mọi người. À. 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 Gọi Hương, mẹ Hương ơi đi. Mẹ gọi đi. Mẹ Hương ơi. Ô cái này đánh nào. Thơ. Nào, cái nào đánh thơ ấy? Thơ xinh thế. Ôi thơ buồn rồi, thơ buồn rồi, thơ giận rồi. Thơ xinh thế, thơ có áo đầm đẹp, tắm cho thơ, mẹ gội đầu thơ xinh thế. Chưa chín bèo thì bỏ nó. Tắm bỏ, tắm chiều mát mát, khách hàng vừa vô, người mới thơm thôi. Chiều tắm mới có.